ấm. Chúng ta học thân trung ấm là một cái phần chính của một cái tài liệu có tên là giải thoát qua sự lắng nghe, và chúng ta sẽ học về các giai đoạn của thân trung ấm. Chúng ta biết rằng là cái từ ba đô có nghĩa là cái giai đoạn trung gian, cái giai đoạn chuyển tiếp, và chúng ta sẽ học cái chủ đề này. Anh Hưng ơi, mình sẽ xin thỉnh thầy khoảng vài phút để mình tụng khai kinh, sau đó mình sẽ bắt đầu vào bài giảng ạ. Thì anh bạch với thầy giúp ạ. Khenpo. Yes, we have a small altruistic motivation to start the teaching session. So should we chant the motivation first, and then you can start the teaching now? Of course, actually, what I'm saying is the first about the explaining about the teaching. I'm not actual teaching here. Firstly, I'm gonna recite some, and then later, you can do the motivation later. Okay? Yeah. Trước tiên thì hãy để cho thầy giải thích về cái mục đích và cái chủ đề của buổi giảng ngày hôm nay trước đã. Sau đó thì thầy sẽ tụng cái phần đầu của thầy, sau đó thì quý vị có thể tụng cái lời tâm nguyện của quý vị sau. Khenpo. I'm just talking a little bit about the topic so people can understand a little bit, about the topic. So that is what I'm saying here. Thầy sẽ nói một chút về cái chủ đề của buổi giảng ngày hôm nay để cho tất cả quý vị đạo hữu hiểu được rằng là ngày hôm nay chúng ta sẽ học về cái gì trước đã. Okay. So firstly, I'm gonna recite some. Then later you can do the motivation. Before the teaching. Okay. Yeah. Trước tiên thì thầy sẽ tụng cái lời nguyện của thầy trước đã, sau đó thì quý vị có thể tụng các cái lời phát nguyện của mình sau. Sangye chodan soge chonam lai jangje bardo dani gyabzuje dagi jinzo gibe zonam ge dola banje sangye debra sho sangye chodan soge chonam lai jangje bardo dani gyabzuje dagi jinzo gibe zonam ge dola banje sangye debra sho sangye chodan soge chonam lai jangje bardo dani gyabzuje Dagi jinso gibe sonam ge dola banje sangen debra jo semchen damchen dewa nan dewi gyudan dambra gyuje donga dan donga ge gyudan dambra gyuje dungal meben dewa dame dawa gyuje ngene jala ngedan dawe banyum manne bar gyuje semchen damchen dewa dan dewi gyudan dambra gyuje donga dan donga ge gyudan dambra gyuje Dungal mebe dewa dami dawa gyujengene chalangi dandawe banyongwa neber gyuje simje damje dewa dan dewe gyudan damre Dungal dan dungal ge gyudan damre gyuje dungal mebe dewa dami dawa gyujengene chalangi dandawe banyongwa neber gyuje gangi tuzenge zone tawa damje bongwe Godam de la Jata Loy Gumbul Dria de Wadan Toming and Choma Jugeda and Deo Dajage Olas Yendu Junior Namla Gujan Zai Doji Janjan de la Narona Mabamela Jujegambo Pamo and Dubai Gawa Digoma Kayulama Namla Gujan Zai Kandai Jojo Longi Judena the Shaloma Givagan the magic baby. Yambar the bottom jet the Namo like it on the jing, Dubami, Ganamla do up and get a gitcham. Come jig to the Okay, so now you can make your motivation here. Thầy đã tụng xong cái lời tụng của thầy rồi, thì bây giờ quý vị có thể tụng cái lời phát nguyện của mình ạ.
Anh Hưng ơi, anh Hưng có thể đọc dẫn chúng để mọi người cùng đọc theo anh không ạ? Cái màn hình nó không dịch chuyển được Trang ạ, nó không di được. Không, anh cứ đọc đi, em sẽ di cho anh. Rồi, ok. Dạ. Xin tất cả đại chúng ta cùng đọc cái đoạn tiếng Việt ạ. Tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không, nhất là những người thù ghét con, những người hãm hại con và những người tạo chướng ngại trên con đường đi đến giải thoát và toàn giác của con. Nguyện cho họ được trải nghiệm hạnh phúc, thoát khỏi đau khổ và tức thời đạt được giác ngộ chân quý, toàn hảo, viên mãn và vô song. Và chúng ta phát ra Bồ Đề Tâm ạ. Do đó cho đến khi đạt được Phật quả, con nguyện thực hành thiện hạnh bằng cả thân, khẩu và ý. Cho đến khi chết, con nguyện thực hành thiện hạnh bằng cả thân, khẩu và ý. Từ hôm nay cho đến khi giờ khắc này và ngày mai, con nguyện thực hành thiện hạnh bằng cả thân, khẩu và ý. Chúng ta quy y. Cho đến khi đạt được toàn giác, con nguyện xin quy y Phật Pháp và Tăng Bảo tối thắng, nương vào thiện đức bố thí và các thiện hạnh khác. Nguyện con đạt được Phật quả vì lợi lạc của toàn thể chúng hữu tình. Cho đến khi đạt được toàn giác, con nguyện xin quy y Phật Pháp và Tăng Bảo tối thắng, nương vào thiện đức bố thí và các thiện hạnh khác. Nguyện con đạt được Phật quả vì lợi lạc của toàn thể chúng hữu tình. Cho đến khi đạt được toàn giác, con nguyện xin quy y Phật Pháp và Tăng Bảo tối thắng, nương vào thiện đức bố thí và các thiện hạnh khác. Nguyện con đạt được Phật quả vì lợi lạc của toàn thể chúng hữu tình. Con nguyện xin quy y Phật cho đến khi đạt được tinh túy giác ngộ. Và cũng thế, con nguyện xin quy y Pháp và quy y Tăng đoàn chư Bồ Tát, như chư Phật trong quá khứ đã phát khởi Bồ Đề Tâm và tiến hóa trên Bồ Tát Đạo. Con nay cũng vì lợi lạc của toàn thể chúng sinh, nguyện phát khởi Bồ Đề Tâm và thực hành các giai đoạn tiến tu trên con đường Bồ Tát. Tứ vô lượng tâm. Nguyện cho tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không có được hạnh phúc và nhân hạnh phúc. Nguyện cho họ thoát khỏi khổ đau và nhân khổ đau. Nguyện cho họ không bao giờ xa lìa hạnh phúc, thoát khỏi ưu phiền. Nguyện cho họ an trú trong bình đẳng trí, thoát khỏi tham ái và đố kỵ. Nguyện cho tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không có được hạnh phúc và nhân hạnh phúc. Nguyện cho họ thoát khỏi khổ đau và nhân khổ đau. Nguyện cho họ không bao giờ xa lìa hạnh phúc, thoát khỏi ưu phiền. Nguyện cho họ an trú trong bình đẳng trí, thoát khỏi tham ái và đố kỵ. Nguyện cho tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không có được hạnh phúc và nhân hạnh phúc. Nguyện cho họ thoát khỏi khổ đau và nhân khổ đau. Nguyện cho họ không bao giờ xa lìa hạnh phúc, thoát khỏi ưu phiền. Nguyện cho họ an trú trong bình đẳng trí, thoát khỏi tham ái và đố kỵ. Tất chi nguyện. Bất kỳ công đức nhỏ nhoi nào mà con gặt hái được nhờ lễ lạy cúng dường sám hối, tùy hỷ và thỉnh cầu vì lợi ích giác ngộ của chúng sinh, con đều xin thành tâm hồi hướng. Cúng dường Mạn Đà La. Mặt đất đầy nước thơm trải đầy hoa muôn sắc, điểm thêm núi Tu Di, vua các núi, với 4 lục địa, mặt trời và mặt trăng, cõi Phật trang nghiêm đó. Con xin dâng cúng hết, nguyện cho tất cả chúng sinh đạt được an lạc trong các cõi Phật. Trước chư đạo sư đã chứng được tam thân, con xin dâng cúng các phẩm vật ngoại nội và mật bằng thân con cùng tài sản và vạn vật hữu tình. Xin ban cho con tối thượng Bồ Đề sự giác ngộ. Om Guru Dewa Dakini Ratna Mandala Pratisa Soha. Chúng ta thỉnh Pháp. Xin hãy chuyển bánh xe Pháp của Đại Thừa và biệt giải thoát cùng giáo lý chung nhất của cả hai, tùy theo căn cơ và tùy theo tâm lượng của chúng sinh. Khenpo, we finish la. Khenpo. Okay. Yeah. Yes, I got it. So, this evening, the topic of the teaching is about
one of the topic in the 6 bardos actually. There are 6 state of the intermediate. So here I'm today, this evening, the topic is about the teaching in Bardo, which is the 4th Bardo teaching, and that is about Chika Bardo. So Chika Bardo means the intermediate stage of the moment of the death. So that is what it translated in English. Yeah. So as I have mentioned, there's a 6 Bardo teachings, which is a pit instruction. You know, if we practice it properly, it is very helpful for this life as well as future life, and also at the time of the death, it is very, very helpful. So that is why, you know, the teaching, then this topic comes through because many people wanted to ask me about, you know, how to help during the moment of the death. You know, if our friends or family members or whoever who is facing the moment of the death, how can we help those people? You know, so that they can have a peaceful death, and also could help them to lead a very good next life, or you know, future path. So that is why which I chose especially this topic. And as I have mentioned, there's a 6th Bardo intermediate state of Bardo teaching. So you know, that is how the teaching, the topic of the teaching comes through. Yeah. Thầy xin nói lại một chút về cái chủ đề của buổi học ngày hôm nay. Ở buổi học ngày hôm nay thì chúng ta sẽ học về một cái chủ đề mà chắc các quý vị cũng đã từng nghe, là chủ đề là thân trung ấm. Chắc quý vị cũng đã biết rằng là các cái bài giảng về thân trung ấm thì gồm có 6 loại thân trung ấm, nói về các cái giai đoạn khác nhau ở trong cuộc đời của chúng ta. Nhưng mà ngày hôm nay, chủ đề của buổi tối ngày hôm nay thì thầy sẽ giảng về cái trung ấm thứ 4, hay còn gọi là cái giai đoạn thứ 4 ở trong cuộc đời của chúng ta. Đấy là cái Chikai Bado, tức là thân trung ấm khi mà chúng ta lâm chung, tức là chúng ta gần ở cái khoảnh khắc mà chúng ta chết, tức là giữa hai cái cuộc đời khác nhau, giữa lúc sống và lúc chết. Thì cái trung ấm này là trung ấm gọi là trung ấm cất tử, tức là vào thời điểm mà chúng ta hấp hối, chúng ta lâm chung. Có rất là nhiều đạo hữu trong thời gian vừa qua, thì có rất là nhiều đạo hữu đã thỉnh thầy là đề nghị thầy giảng về cái chủ đề là làm thế nào để con có thể trợ giúp được cho bạn bè, cho người thân của con khi mà bạn bè, người thân của con rơi vào cái trạng thái lâm chung, trạng thái cất tử, thì con có thể làm như gì, làm như thế nào để giúp cho họ có được một cái chết bình an, để cho họ có được một cái chết nhẹ nhàng, cũng như là để cho họ có được một cuộc đời tiếp theo nó tốt đẹp hơn. Thì đấy là lý do vì sao mà thầy đã lựa chọn trong 6 cái trung ấm, thì thầy đã lựa chọn cái trung ấm thứ 4 để giảng cho quý vị, với một cái mục đích rằng là sẽ giúp cho quý vị hiểu được cách thức làm sao để hỗ trợ, để hộ niệm cho những người thân, người bạn bè của mình khi mà họ rơi vào trạng thái cất tử, tức là trạng thái hấp hối, để giúp cho họ có được một cái chết bình an, cũng như là có được một cái con đường, hay là có được một cuộc sống tốt đẹp trong cái cuộc đời tiếp theo của họ. Thì đấy là chúng ta lựa chọn là một trong 6 cái giai đoạn, gọi là 6 cái trung ấm để chúng ta học, tức là trung ấm thứ 4, đấy là trung ấm cất tử, trung ấm khi mà người ta hấp hối. Khenpo. So first of all, I would like to give an oral transmission of this 6th Bardo teaching. You know, liberation through hearing this teaching. That is what it in Tibetan we call it Bardo Thodol. Thodol means hearing, dol means liberation. So hearing, you know, when you hear, that's how you can, you know, if you
if you follow that hearing or that teaching, it can liberate it. That's how it says, third door. So firstly, I'm going to give this oral transmission. Yeah. Then I will explain the fourth the topic, which is the intermediate state of the movement of the dead. Yeah. Bây giờ thì thầy sẽ làm một cái việc rất là quan trọng. Đấy là thầy khẩu truyền cho quý vị cái giáo lý về thân trung ấm. Tại sao thầy lại phải khẩu truyền cho quý vị? Bởi vì tên đầy đủ của cái giáo lý này là Ba Đô Thô Đôn. Ba Đô có nghĩa là thân trung ấm, hay còn gọi là giai đoạn chuyển tiếp, giai đoạn ở giữa, giai đoạn chuyển giao. Thô có nghĩa là hearing, tức là có nghĩa là nghe, lắng nghe. Còn đôn có nghĩa là liberation, có nghĩa là giải phóng. Thì tức là Ba Đô Thô Đôn có nghĩa là giải thoát qua sự lắng nghe. Tức là nhờ cái việc lắng nghe cái bài giảng này, nhờ có được nghe cái bài giảng này mà quý vị có thể thực hành theo, và nhờ thực hành theo, làm theo cái bài giảng này mà quý vị có thể tự giải thoát cho chính mình và những người khác. Thì đấy là lý do vì sao mà điều đầu tiên thầy làm là thầy sẽ khẩu truyền cho quý vị cái bài pháp về giải thoát qua sự lắng nghe. Xin quý vị hết sức là giữ chánh niệm để chúng ta thọ nhận giáo pháp của thầy. Okay, so the oral transmission starts here from. Thầy bắt đầu khẩu truyền. Okay, so that is the oral transmission. So now I'm going to teach start the actual teaching here. Vừa xong thì thầy đã hoàn thành cái việc khẩu truyền cho quý vị, và bây giờ thì thầy bắt đầu ra về phần nội dung của bài pháp này. So as I have taught, there is 6 intermediate stage. The first one is Kene Bardo, is the intermediate state which we call from birth and life, the intermediate state of the birth and life. This Bardo starts from conception
until the last breath, when the mind stream withdraw from this body, when we dead, when we apart from when our mind apart from this body. So from the conception to till your death, that is till your last breath, that is called kene bardo. Yeah. Thầy sẽ giảng cho quý vị về 6 loại trung ấm trước. Đầu tiên là cái trung ấm đầu tiên, hay còn gọi là trung ấm cuộc sống. Tên tiếng Tạng của nó là Kene Bardo. Kene Bardo là cái giai đoạn đầu tiên, là cái gọi là cái trung ấm đầu tiên mà nó khởi từ khi mà chúng ta bắt đầu hình thành cái bào thai ở trong bụng của người mẹ, cho đến tận khi mà chúng ta chút cái hơi thở cuối cùng, tức là khi mà tâm thức của chúng ta nó thoát ra khỏi cái cơ thể của chúng ta. Như vậy là cái trung ấm này dịch ra tiếng Việt thì có thể gọi là trung ấm cuộc sống, bởi vì nó kéo dài cả một cái cuộc đời của chúng ta, từ khi mà chúng ta bắt đầu vào trong thai mẹ, nhập thai của mẹ, cho đến khi mà chúng ta chút cái hơi thở cuối cùng. Đấy gọi là trung ấm của cuộc sống. Tiếng Tạng của nó là Kene Bardo. Khenpo. So the second bardo is milam bardo. It means milam bardo means the intermediate stage of the dream. So is the second bardo of the dream state actually. So this bardo is when we feel sleep and see the dream. This moment, the moment of that dream till you wake up from that dream, that is called the milam bardo. So many what you call yoga, many practitioners, those who are really very good practitioners, they use this milam or the dream state to practice in the dream also. So that moment of the dream till you wake up is called milam bardo, or intermediate state of the dream. Ở cái giai đoạn thứ hai, cái giai đoạn này nó có tên là milam bardo, tức là dịch ra tiếng Việt có nghĩa là trung ấm ở trong giấc mộng, hay là trung ấm ở trong giấc mơ, hay nói cái nôm na là trung ấm ở trong giấc ngủ. Cái trung ấm này nó xuất hiện, cái giai đoạn này nó xuất hiện khi nào? Nó xuất hiện khi mà trong lúc mà chúng ta ngủ, chúng ta rơi vào trạng thái mơ mộng, và từ khi mà bắt đầu chúng ta mơ mộng cho đến lúc mà chúng ta thức giấc, chúng ta tỉnh lại, thì đấy được gọi là trung ấm của giấc mơ. Và cái điều này thì nó diễn ra một cách rất là phổ biến, và có rất là nhiều các cái hành giả mà họ tu tập rất là tinh tấn, rất là giỏi, thì họ lợi dụng cái giai đoạn trung gian này, tức là cái giấc mộng hay là cái giấc mơ khi mà chúng ta ngủ, để họ thực hành, gọi là dream yoga, tức là du giả mộng, pháp tu du giả mộng, để thực hành trong cái giai đoạn mà chúng ta mơ khi mà chúng ta ngủ, để thực hành các cái nghi quỹ thực hành. Thì đấy là những người mà họ thực hành rất là giỏi. Thì cái giai đoạn này nó là một bộ phận, cái trung ấm này nó là một bộ phận nhỏ của cái trung ấm cuộc sống, tức là nó diễn ra trong thời điểm mà chúng ta ngủ mơ, gọi là có giấc mộng ở trong giấc ngủ của chúng ta, thì đấy gọi là trung ấm giấc mộng. So the third bardo is Tsultim bardo. It means the intermediate state of the concentration or meditation. So this bardo generally only experienced by meditators, like through their individual experience about the path, or people those who meditate and meditate properly. They try like shamatha meditation, they try their best to control their mind without having any distraction, without having any kind of feeling of the aversion or feeling of the desire. Those who practice the meditation to control their mind one-pointedly, that state of
meditation, that state of the concentration is called Samtembardo. Yeah. Cái trung ấm thứ ba chúng ta gọi tên tiếng Tạng là Samtenbado. Samtenbado có dịch ra tiếng Việt có nghĩa là trung ấm thiền định. Cái trung ấm này thì được gọi là trung ấm thứ ba, nhưng cái trung ấm thứ ba này thì chỉ có được ở những người mà thực hành thiền, tức là những người mà thực hành giáo pháp và thực hành thiền. Nó không xảy ra ở những người không thực hành thiền. Chỉ những người thực hành thiền thì mới có những cái trải nghiệm về cái trung ấm này. Và cái trung ấm này nó xảy ra khi mà người ta thực hành các cái giai đoạn, các cái mức độ thiền khác nhau. Và chẳng hạn ví dụ những người mà thực hành thiền samatha chẳng hạn, tức là thiền chỉ, thì những người này họ cố gắng kiểm soát cái tâm thức của mình, họ chỉ tập trung vào một điểm thôi, và họ cố gắng là không để xảy ra bất cứ một cái cảm xúc nào bị chi phối, cái cảm xúc siêu thực nào chi phối họ, và họ không để tâm của họ bị sao nhãng vì tất cả những cảm xúc bên ngoài khác, và họ chỉ tập trung vào một điểm thôi. Thì với những người mà thực hành thiền như vậy thì họ sẽ có những cái trải nghiệm về trung ấm thiền định. Thầy nhắc lại là chỉ những người mà thực hành thiền thì mới có những cái trải nghiệm này mà thôi, còn những người khác thì sẽ không có, gọi là trung ấm thiền định. Khenpo lạc. And the next bardo is Chika bardo. It means the intermediate state of the movement of the dead. So this bardo, this intermediate state of the dead starts from, during our death. It means when you feel Yes, I can hear you now. Yeah. Okay, got it. Sorry, because I got a call from someone. Okay. Yeah. So here, the Chika bardo, the intermediate state of the death, it starts from the time when you feel when you have a kind of sign of dissolution of your elements, dissolution of your four elements, like earth element and water and fire and air element. It dissolves into one another. During that dissolution, you may have a kind of sign, outer sign and inner sign of dissolveness, so that you will feel a kind of heaviness, dryness because of that dissolution of the elements. You will feel a kind of dryness in your eyes, mouth, and nose. Similarly, there are many other sign of outer your body, and also the inner sign that you feel a very kind of smoky, feel like a smoky, or a smoke appear all everywhere, This kind of outer and inner sign is the sign of the dissolution of the four element into one other. So from that moment to the last breath of the last moment or last breath of this life, from that moment to that until last breath is called Chika bardo, the intermediate state of the death at the moment of the death. Yeah. Cái trung ấm thứ tư này là cái mà chúng ta sẽ nghiên cứu rất là kỹ. Trung ấm thứ tư này tên tiếng Tạng là Chikai Bado, dịch ra tiếng Việt nó gọi là trung ấm cất tử, hay là trung ấm hấp hối, hay là trung ấm gọi là lúc mà sắp chết. Cái giai đoạn trung ấm này thì chính là cái khoảnh khắc hay là cái khoảng thời gian mà chúng ta cảm thấy rằng là chúng ta bắt đầu đi đến những cái giây phút cuối cùng của cuộc đời của mình. Chúng ta gần chuẩn bị chút cái hơi thở cuối cùng của mình. Khi đó thì thân thể của chúng ta là tứ đại bắt đầu tan rã. Tứ đại của chúng ta là gồm có đất, nước, lửa, khí. Và khi mà tứ đại này bắt đầu dần dần tan rã thì chúng ta bắt đầu thấy những cái dấu hiệu nó xuất hiện ở bên ngoài cơ thể và bên trong cơ thể của chúng ta. Cụ thể là như nào? Quý vị sẽ thấy môi, mồm,
mắt, miệng của mình là bắt đầu khô, và khi mà chân tay của chúng ta bắt đầu cảm thấy là rất là khó có thể kiểm soát được, và khi mà tứ đại của chúng ta chuyển hóa bị mất dần đi thì bắt đầu lúc đấy thì cái nguồn sinh lực sống của cơ thể của chúng ta bắt đầu cạn kiệt dần, giảm dần, và dần dần chúng ta sẽ đi đến cái hơi thở cuối cùng. Thì cái giai đoạn này được gọi là cái lúc cất tử, hay là lúc hấp hối, hay còn gọi là lúc mà chúng ta gần, đây là chính là cái giai đoạn trung gian giữa cái cuộc đời này và cuộc đời tiếp theo, thì đây được gọi là trung ấn cận tử. Khenpo. And then the next is Chunyi Bardo. It's the fifth bardo of the luminosity of the true nature, which starts after the final inner breath of this life. So at that moment, you may, when you are breathe completely over in this life, inner breath, then the intermediate state of the Chunyi Bardo starts. At that moment, because of your inner, what you call, lung or inner air, because of, that kind of energy, you may see many kind of lights in, after the death, okay, just after the death, from that moment, you may see many kind of light, luminosity, or clear things, many things. So at that moment, because of your own past experiences of the life, or your own, inner, what you call, air, because of these things, you may see or things like, many things in at that moment, which sometimes it's very horrible, sometimes it's really, really very peaceful. You can see those things on that time. So that is actually the peaceful and wordful deity appears at that moment. But somehow, some people, those who do not practice, or those who do not recognize the crystal clear luminosity, they may fall down to, they may because of that appearances, they may attach to that appearance, or they may very scared from that kind of appearances. So that is how it happened in the Chunyi Bardo. So if we are really good practitioner who recognize this crystal clear luminosity, or the reality, then you can able to recognize the what do you call, the reality of your own mind. So that moment of that appearances, it called Chunyi Bardo. Yeah. Cái giai đoạn thứ 5, hay là cái trung ấm, hay là cái giai đoạn chuyển tiếp thứ 5, chúng ta có tên tiếng Nặng là Choni Bardo. Choni Bardo này dịch ra tiếng Việt là gọi là trung ấm pháp tánh. Cái trung ấm pháp tánh này bắt đầu khi nào? Cái trung ấm pháp tánh này bắt đầu khi mà chúng ta đã chết rồi, đã chết về mặt vật lý rồi. Tức là khi cái hơi thở cuối cùng ở bên trong của chúng ta, hơi thở cuối cùng của bên trong chúng ta nó đã thoát ra rồi, nó không còn nữa, tức là chúng ta không còn thở nữa, chúng ta ngừng thở, lúc đấy là chúng ta chấm dứt cái việc thở rồi, tức là cơ thể của chúng ta là chết, tức là về mặt vật lý là cơ thể của chúng ta chết rồi. Thì lúc đấy thì chúng ta rơi vào một cái trạng thái nó giống như là một trạng thái ngủ rất là sâu, và chúng ta bất tỉnh như thế. Và khi đó thì là chúng ta sẽ rơi vào một cái trạng thái gọi là trung ấm của ánh sáng, mà chúng ta nhận thấy được những cái bản tánh thực sự của chúng ta nó xuất hiện. Thực ra lúc đấy là khi đó thì Phật tánh của chúng ta xuất hiện, bởi vì cơ thể, khi mà cơ thể vật lý chết đi, khi mà tâm nó tách rời ra khỏi cái cơ thể vật lý này, thì lúc đó thì chúng ta thấy được cái bản tánh thật sự của tâm của chúng ta, là cái bản tánh Phật của tâm của chúng ta. Và khi đó thì
trong cái trạng thái gọi là trung ấm này, trong trạng thái trung gian này, thì chúng ta sẽ rất nhìn thấy rất là nhiều các cái cảnh tượng khác nhau, cũng như là nghe thấy rất là nhiều thứ khác nhau. Và tùy theo từng người thì nó sẽ xuất hiện những cảnh tượng, có thể là những cảnh tượng rất là ghê sợ, rất là đáng sợ, hoặc là xuất hiện những cảnh tượng hết sức là an bình, hết sức là tươi đẹp, cùng với sự xuất hiện đó là của rất nhiều các cái thực thể khác nhau. Và lúc này thì chúng ta có thể là tùy theo từng người, nếu như mà chúng ta là người có tu tập Phật pháp hay là người không tu tập Phật pháp, thì chúng ta có thể nhận thức được những cái cảnh giới khác nhau trong cái giai đoạn này. Bởi vì có thể là chúng ta sẽ bị hấp dẫn bởi những cái thứ ánh sáng rất là đẹp, rất là rực rỡ, nhưng cũng có thể là chúng ta bị sợ hãi trước những cái hình ảnh rất là kỳ lạ, rất là quái dị mà chúng ta có thể là chưa nhìn thấy bao giờ. Thì khi đó thì tùy theo cái nghiệp lực và tùy theo căn cơ của từng người mà chúng ta sẽ bị trôi đi hoặc là cuốn đi vào cái cõi nào, cảnh giới nào, tùy theo cái căn cơ và sự tu tập của chúng ta ở ngay chính trong cái giai đoạn này. Khenpo. And then last bardo is Sipa bardo, or is the sixth bardo of becoming. So it starts from after the Chungi bardo, or in the state of the intermediate, or after the Chungi bardo, it starts from that until you take a new birth. From that moment of the time, it's called Sipa bardo. Yeah. Cái trung ấm thứ 6 này là trung ấm gọi là Sipa bardo. Trung ấm thứ 6 này nó xảy ra ngay sau khi mà chúng ta kết thúc cái giai đoạn trung ấm thứ 5. Tức là giai đoạn trung ấm thứ 5 là chúng ta đã bị chết, chúng ta rơi vào một trạng thái bất tỉnh và chúng ta ngủ rất là sâu, và chúng ta chúng ta rơi vào một cái trạng thái của ánh sáng, chúng ta nhìn thấy rất là nhiều ánh sáng, chúng ta nhận ra bản tâm, và khi đó thì chúng ta trút hơi thở cuối cùng. Và sau khi mà chúng ta trút hơi thở cuối cùng thì chúng ta sẽ chuyển sang cái giai đoạn tiếp theo, đấy là cái giai đoạn thứ 6, đấy là trung ấm trở thành. Thì trong cái giai đoạn này là chúng ta sẽ kéo dài từ khi mà chúng ta không còn cái hơi thở cuối cùng nữa cho đến khi mà chúng ta chuyển sang một cuộc đời mới, mà do cái nghiệp lực của chúng ta nó sẽ dẫn dắt, do cái nghiệp lực của chúng ta dẫn dắt, và chúng ta sẽ sang một cái sự tái sinh mới. Thì cái giai đoạn này gọi là giai đoạn trung ấm tái sinh, tức là trung ấm trở thành, hay còn gọi là trung ấm trở thành, trung ấm tái sinh. Đấy là giai đoạn thứ 6 của chúng ta, gọi là giai đoạn chuyển tiếp thứ 6. Angola. So at the moment of the death, which is the Chica Bardo, the intermediate state of the moment of the death, so how can one help? Actually, it is like, firstly, how can it help oneself? How can we help ourselves when we die, during the time of the death? That is what it, it is, we have to follow some instruction. We have to practice something so that it can help us to have a very peaceful death, and also it leads that moment of the mind, the last mind, leads you a very peaceful direction. That is one thing that we can help ourselves. And the second thing, we can help others at the moment of the death. We can help others, to showing this instruction to those person, so that the people, those person can follow or just concentrate on that instruction, so that it can lead to them a very peaceful death. Okay. So firstly, here in this instruction, it says in this teaching, Kema dagla chika bardo chardu de kunla chaksam jenzim pangchela. So kema means it's a kind of sound which most of the time we use this sound when we feel so helpless and sorrowful. Okay, so it's a kema. Dagla chika bardo chardu de means when when the moment of the death happened to me, at the time of the death,
kun la chasem jinsin pangchela. You have to free your mind from all the phenomena. You have to free your mind has to be free of aversion, free of jealousy, free of desire or illusion or ignorance to all the phenomena. That is what it says. Your mind has to be free from all this afflicted emotion. You do not attach to all these things. You do not have an aversion towards all these things that you have, because it is going to be changed. Your breath is at the last moment, So that is what kun la chasen jinsin pangchala. You should abandon all kind of attachment towards everything in this life that you have. So that is how your mind becomes free from all this afflicted emotion. So once your mind becomes free of afflicted emotion towards all this phenomena, all these things that you have, or everything, so that helps you to go a very peaceful. Yeah, Khenpo. Okay. Yeah. So yes, can you interpret this one, please? Yeah. Như vậy thì là chúng ta đã hiểu về 6 cái trung ấm, hay còn gọi là 6 cái giai đoạn ở trung gian trong cuộc đời của chúng ta. Bây giờ chúng ta quay trở về cái giai đoạn thứ tư, tức là cái giai đoạn gọi là chúng ta ở cái giai đoạn cất tử, chúng ta ở cái giai đoạn mà hấp hối. Ở đây có hai câu hỏi. Một là nếu như chúng ta ở bản thân chúng ta, chính chúng ta rơi vào trạng thái hấp hối thì chúng ta cần phải làm gì để giúp đỡ chính chúng ta? Và câu hỏi thứ hai là nếu như người thân, anh em, bạn bè của chúng ta rơi vào trạng thái hấp hối thì chúng ta nên có thể làm gì để giúp đỡ họ? Thứ nhất là để có được một cái chết nhẹ nhàng, cái chết bình an, cái chết gọi là một cách rất là nhẹ nhàng, và sau đó thì có được một cái sự tái sinh tốt đẹp, tái sinh vào cảnh giới an lành, cảnh giới tốt lành. Thế thì để mà làm được việc đó thì chúng ta cần phải theo một số cái hướng dẫn của thầy. Và khi mà chúng ta làm theo những cái hướng dẫn này thì trước tiên là chúng ta có thể tự giúp cho mình vào thời điểm cận tử. Và thứ hai là nếu như mà chúng ta có những người quen, người thân mà họ rơi vào trạng thái đó thì chúng ta cũng giúp đỡ được cho họ để có được một cái chết an lành và có một cái tái sinh bình an. Điều đầu tiên mà chúng ta phải hiểu rằng là khi mà chúng ta chết đi thì chúng ta đều thường là có nghe thấy những cái âm thanh mà chúng ta muốn nghe, hoặc là có những cái âm thanh mà chúng ta rất là sợ mà không muốn nghe. Và khi mà chúng ta muốn ở cái giai đoạn mà chúng ta gần chết thì hầu như là ai cũng đều muốn thốt lên những cái điều, những cái lời lẽ mà khi mà mình ở trong cái trạng thái nó gọi là không thể làm gì, tức là khi mà chúng ta cất tử rồi, tức là chúng ta đều ở trong một cái trạng thái là lực bất tòng tâm, hay trạng thái gọi là không còn cái phương cách gì nữa, thì chúng ta đều rơi vào trạng thái đó. Thế thì khi mà chúng ta rơi vào cái trạng thái mà gọi là gần chết nhất, tức là cận tử, thì chúng ta cần phải để cho tâm thức của mình nó hoàn toàn được giải phóng, hoàn toàn được tự do và không còn vướng mắc bởi những cái suy nghĩ tiêu cực, suy nghĩ không tốt, và đặc biệt là phải từ bỏ tất cả những cái bám chấp. Chúng ta phải bỏ ra tâm của chúng ta hoàn toàn là tự do, hoàn toàn là được giải phóng khỏi bất cứ một cái sự vật và hiện tượng nào trong cái cuộc đời này của chúng ta. Tâm của chúng ta lúc đấy không còn nghĩ đến chuyện giận dỗi, không còn nghĩ đến chuyện giận ghét ai, ganh ghét đố kỵ, không còn mong muốn điều gì nữa. Tâm của chúng ta lúc đấy thoát hoàn toàn khỏi sự vô minh, đố kỵ, ganh ghét, giận dữ, si mê, và chúng ta không còn quan tâm đến tất cả các sự vật và hiện tượng khác nữa.
vào cái thời điểm đấy thì hãy để cho tâm của chúng ta hoàn toàn là trống rỗng, tâm của chúng ta hoàn toàn là thanh tịnh và không bị bất cứ một cái vướng mắc gì, bất cứ một cái tham luyến gì nó ràng buộc, nó trói buộc chúng ta nữa. Tất cả những cái gì mà chúng ta có, tất cả những cái gì mà chúng ta sở hữu vào cái thời điểm đấy thì chúng ta đều phải quên đi và đều phải không màng về nó nữa. Đừng để bất cứ những cái sở hữu của chúng ta nó lôi kéo chúng ta, bởi vì chỉ còn một cái khoảnh khắc rất ngắn nữa thôi thì tất cả mọi thứ nó sẽ thay đổi. Cho nên là tất cả mọi cái bám chấp chúng ta đều phải từ bỏ, đều phải bỏ đi hết, để làm sao cái tâm thức của chúng ta lúc đấy nó hoàn toàn là tự do, tâm thức của chúng ta nó hoàn toàn trống rỗng khỏi tất cả các cái hiện tượng tiêu cực, các cái cảm xúc tiêu cực của chúng ta. Và khi đó thì chúng ta sẽ tự giúp được cho mình có được cái chết rất là thanh bình, cũng như là chúng ta sẽ giúp được cho người khác. So that's how you have to practice, follow the instruction, and without having any distraction towards the phenomena, you should remember the teaching. You should, follow the instruction, which is, you have to understand the impermanence nature of all the phenomena without having any distraction. So that's how you should understand the reality of your own mind, which is free from all the afflicted emotions. Your basic, or your what do you call, your mind is free from all the afflicted emotion. But because of the appearances, because of the ignorance, we attach to that things. We attach to outer phenomena with, so you should understand all the phenomena is impermanence by its own. It is going to be end sooner or later. So there's no point to be attached to those things, which itself is going to be end sooner or later. So you should understand that, and without having any distraction, try your best to focus on those things, on the reality of your own mind, which is free from all the afflicted emotions. So without having any distractions, try your best to be focused on that reality, because that's how you can recognize the Dharmakaya. Dharmakaya, that's how you can, if you really practice it, you can able to recognize it. And this is the time of your death, actually. It's the moment of your death. So, very soon after this, very soon, your mind is apart from your own body, which is the compounded phenomena, compounded body, all compounded body. So, so recognize, understand the reality of the phenomena, which is impermanent, and to attach to those impermanent things is not meaningful, it's not good actually. So understand the nature, understand the reality of all this phenomena, which is impermanent, and try your best to remain on those reality. Try your best to recognize your own mind, which is free from afflicted emotion. So that is how you can able to make your mind so calm, so peaceful. Remember that instruction during the time of the death. So it is really very helpful to have a very good and peaceful death, as well as it leads you a very a very good or favorable next life or future life. Khenpo. Ở đây thì chúng ta cần phải luôn luôn thực hành, luôn luôn nhớ rằng là
bản chất của mọi sự vật và hiện tượng thì đều là vô thường. Mọi sự vật và hiện tượng đều sẽ bị biến đổi và cuối cùng là sẽ kết thúc. Chúng ta luôn luôn phải nhớ một điều đó, chúng ta luôn luôn phải thực hành điều đó trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Mọi sự vật và hiện tượng đều có bản chất là vô thường. Mọi sự vật và hiện tượng thì sẽ đều thay đổi và cuối cùng là sẽ mất đi. Kể cả cái thân thể này của chúng ta, kể cả cái cuộc sống này của chúng ta nữa, chúng ta cũng phải luôn luôn nghĩ đến điều đó. Và chúng ta biết rằng là cái thời điểm cận tử là cái thời điểm mà tâm thức của chúng ta sẽ rời bỏ cái thân xác này. Thời điểm cận tử là thời điểm mà tâm thức của chúng ta sẽ rời bỏ cái thân xác này. Và vào cái thời điểm cận tử đấy, chúng ta cần phải từ bỏ tất cả mọi cái tham luyến, tất cả mọi bám chấp, tất cả mọi cái cảm xúc tiêu cực, tất cả những cái cảm xúc không tốt đẹp thì chúng ta đều cần phải loại bỏ nó ra khỏi tâm thức của chúng ta. Để làm sao tâm thức của chúng ta lúc đấy là hoàn toàn không còn bị ràng buộc bởi bất cứ một cái sự bám chấp nào, bất cứ một cái sự tham luyến nào. Tâm của chúng ta lúc đấy không còn bất cứ một cái cảm xúc nhiễm ô nào nữa, không còn giận dỗi ai nữa, không còn tham luyến ai nữa, không còn sân si với ai nữa, không còn đố kỵ với ai nữa, không còn ganh ghét với ai nữa. Và chúng ta biết rằng là cuộc đời này là vô thường, và chúng ta biết rằng là mọi sự vật và hiện tượng ở trong cuộc đời này đều có bản chất là vô thường. Thì chỉ trong một khoảnh khắc nữa thôi thì cái tâm thức của chúng ta, tâm thức hoàn toàn tự do của chúng ta, tâm thức không bị trói buộc bởi những tham luyến, không bị trói buộc bởi những bám chấp, tâm thức của chúng ta không bị trói buộc bởi những vô minh, sẽ tự do rời bỏ cái thân thể này một cách bình an, một cách an lạc, và đi đến một cái cảnh giới an lành, và đi đến một cái cuộc đời tiếp theo một cách tốt đẹp. Thì chúng ta luôn luôn phải gọi là quán tưởng như vậy ở trong cuộc đời của mình, để đến khi chết thì chúng ta cũng chết một cách rất là bình an và tái sinh một cách rất là an lạc. Thì đấy chính là cách mà chúng ta cần phải thực hành hàng ngày. Chúng ta luôn luôn phải nghĩ rằng là mọi sự bản chất của mọi thứ đều là vô thường, mọi thứ đều là thay đổi, và cái tâm thức của chúng ta sẽ rời bỏ cái thân xác này để ra đi, để tiếp tục một cái cuộc sống tiếp theo, một cuộc đời tiếp theo, và đi đến một cái cảnh giới an lành hơn. Thì khi mà chúng ta nghĩ như vậy thì tâm thức của chúng ta không bị trói buộc bởi những cảm xúc ô nhiễm, thì tâm thức của chúng ta nó sẽ nhận thức được cái bản tánh Phật của tâm, và nó sẽ nhận thức được cái pháp thân của chúng ta. Và như vậy thì chúng ta luôn luôn ý thức được bản chất của mọi sự vật và hiện tượng đều là vô thường, đều là giả tạo. Và khi mà chúng ta luôn luôn giữ một cái trạng thái tâm thức như vậy thì vào cái thời điểm cận tử chúng ta sẽ ra đi một cách thanh thản, ra đi một cách nhẹ nhàng, và hay nói một cách nôm na tức là chết một cách rất là thanh thản, chết một cách rất là nhẹ nhàng, để đi tới một cảnh giới nó tươi đẹp hơn. Khenpo. So that is how we can help ourselves during the time of our death. And the second thing that we can help others, how could we help others when they, or face a death? So it is very important. If the person who is dying, if that person is a very good practitioner, or advanced practitioner, then we cannot help this person, because he or she himself can help. He can have a very peaceful death because he knew all the instruction, what to do, what to follow, the practical instruction. He will follow that. So we don't have to do anything to those person. But people, those who do not practice much, people those who do not know much about this instruction, then at the moment of the death of that person, you can read this instruction or give an instruction this, you should just motivate this and try to practice like this way, as this instruction just taught us, do not attach to anything. You should, try to free your mind from all these afflicted emotions, because the things that you have in this life, you cannot take these things. If you have a lot of wealth, if you have a power, if you have, fame, everything in this life,
You cannot take these things, even the small things you cannot take with you. The things that you can take with you is only your mind stream, the karma, or what you call the good things that you have done and the bad things you have done in this life. So try your best not to attach those things, because it is useless those at the time, because it is impermanent and you cannot take anything with you. So please listen this instruction. Do this and try your best to understand the impermanent nature of all phenomena without having any attachment towards it, and remain in this understanding. Try your best to understand your own nature of mind, which is free from all the afflicted emotions. Remain on that understanding, that recognition. You should give this instruction to this person. That's how you can help this person. And sometimes what happens, some people, they do not understand at that moment of the death, because the death is a lot of suffering. We face a lot of suffering because of the pain that we face, we feel in our body. So those people, those who cannot understand it and cannot practice it practically, then you can only help by chanting some, the aspiration prayer of the Bodhisattva Kuntu, very nicely. Just chant it, and you, as if you are a good practitioner, if you are a friend of this person and you are a good practitioner, you can meditate about the truth. Then you can dedicate that wisdom to this person. You can meditate loving kindness, compassion, and dedicate this meditate to this person, which is very helpful. It proves, many people, many scholars, they research about all these things. How should we help this person at the moment of the death? And it is proven that these things are really very helpful. At the moment, at that time, you can also practice and dedicate this meditate towards this, and try to recite some sutra of the Buddha, about impermanence, about loving kindness, compassion, which is really very helpful. That is how you can help those. Yeah. Vừa rồi thì thầy đã giảng cho quý vị là quý vị làm thế nào để giúp đỡ được chính cho bản thân mình. Bây giờ câu hỏi tiếp theo là quý vị làm thế nào để giúp đỡ cho những người khác vào cái thời điểm cận tử. Ở đây chúng ta chia ra làm hai đối tượng. Đối tượng thực ra phải chia ra làm ba đối tượng. Đối tượng thứ nhất là những người mà có thực hành pháp, tức là thực hành pháp rất là miên mật, rất là cẩn thận và rất là chăm chỉ, hay còn gọi là những hành giả bậc cao. Thì với những hành giả bậc cao này thì chúng ta không cần phải làm cái gì cả, chúng ta không cần phải giúp đỡ họ, bởi vì là bản thân họ đã rất thuộc những bài giảng của các thầy, bản thân họ đã biết cách phải làm cái gì vào cái thời điểm cận tử rồi. Thì với những hành giả mà thực hành pháp một cách miên mật thì chúng ta không cần phải giúp họ, tự họ sẽ biết phải làm cái gì, thì chúng ta không cần giúp họ. Nhưng mà có hai loại đối tượng nữa. Đối tượng thứ hai tức là đối tượng mà có thực hành pháp, gọi là có biết Phật pháp, nhưng mà cũng không phải là thực hành miên mật, cũng không phải là thực hành chăm chỉ lắm. Thì loại đối tượng này chúng ta cần phải giúp họ. Khi đó thì chúng ta vẫn phải nói với họ rằng là mọi cái thứ mà anh hay chị đang sở hữu, đang có, như là tài sản, như là của cải, như là danh vọng, như là quyền lực, tất cả những thứ đó đều chỉ là phù phiếm, đều chỉ là vô thường thôi. Bởi vì khi mà các anh chị mất đi thì anh chị sẽ không mang theo được bất cứ một cái gì cả. Tất cả tài sản, của cải, danh vọng, sự nổi tiếng của anh các chị đều phải để lại hết, và không mang đi được bất cứ một cái gì đâu.
thứ duy nhất mà các anh chị có thể mang đi được đấy chính là tâm thức của các anh chị, cộng với toàn bộ gánh nặng nghiệp, cả nghiệp tốt và nghiệp xấu của các anh chị, thì các anh chị sẽ mang đi theo cuộc đời của anh chị, đi theo tâm thức của các anh chị để đến với cuộc đời tiếp theo của các anh chị. Đó, nghiệp chính là thứ duy nhất mà các anh chị có thể mang đi, tâm thức của các anh chị mang đi khi mà từ bỏ cái thân xác này, từ bỏ cái cõi đời này. Do đó các anh chị đừng tham luyến bất cứ một cái gì nữa. Hãy từ bỏ đi tất cả những cái gì mà mình còn đang mong muốn sở hữu. Hãy từ bỏ đi tất cả những cái bám chấp của mình. Hãy từ bỏ đi tất cả những cái suy nghĩ tiêu cực của mình. Hãy để cho tâm của mình hết sức là thanh thản. Hãy để cho tâm của mình hoàn toàn tự do trước tất cả những cái mong cầu, những cái bám chấp, những cái tham lam, những cái đố kỵ. Hãy từ bỏ hết tất cả những cái suy nghĩ đó đi. Hãy để cho tâm của mình nó trở về với chính bản tánh của tâm, đấy chính là tánh Phật và tánh không. Đó là một cái sự tâm thanh tịnh để giúp cho người đó có thể ra đi được một cách nhẹ nhàng và thanh thản. Thì đấy chính là cách thức mà chúng ta giúp cho một người mà người ta cũng có những hiểu biết nhất định về Phật Pháp, thì chúng ta phải nói với họ những điều đó để cho họ từ bỏ tất cả những cái bám chấp, từ bỏ tất cả những cái ảo tưởng, để cho họ có thể ra đi một cách rất là nhẹ nhàng, thanh thản, cộng với những cái hiểu biết về Phật Pháp của họ. Nhưng mà có một cái loại hay là có một cái nhóm người thứ ba mà chúng ta sẽ cần phải giúp đỡ họ. Đấy là những người mà khi sống thì họ không chịu học Pháp, khi sống thì không chịu thực hành Pháp, và đến khi chết thì đau khổ, đau đớn vô cùng. Những người này khi sống thì coi thường, không thực hành Phật Pháp, không thực hành giáo Pháp. Tức là loại người này là không biết gì về Phật Pháp cả. Nhưng mà khi mà chết thì họ lại rất đau đớn. Họ đau đớn nhiều thứ lắm. Và lúc đấy thì họ có hiểu được những điều chúng ta nói hay không? Họ có nghe được những điều chúng ta nói hay không? Và những điều chúng ta nói về việc từ bỏ tham luyến, từ bỏ bám chấp, từ bỏ những cái suy nghĩ tiêu cực đi, thì liệu họ có còn nghe được hay không? Và họ có hiểu được hay không? Như vậy là với nhóm người thứ ba này thì những điều đó sẽ là rất khó, bởi vì họ lúc đấy có thể là sẽ quá đau đớn. Những cái đau đớn về thể xác, đau đớn về tinh thần nó quá đau đớn, khiến cho họ sẽ không thể hiểu được những lời khai thị của chúng ta, không thể hiểu được, thì những lúc đó thì sẽ không giải quyết được gì. Vậy thì với những người mà gọi là những viên đá tảng như vậy thì chúng ta phải làm gì? Lúc đó chúng ta phải tụng chú. Lúc đó chúng ta phải tụng chú, tụng kinh. Chúng ta phải tụng những bài kinh, bài chú, như là chúng ta phải tụng cái bản Phổ Hiền Hạnh Nguyện Vương. Chúng ta phải tụng một số chú. Sau đó thì chúng ta phải hồi hướng công đức đó cho họ. Cái công đức mà chúng ta vừa tụng cái kinh, tụng cái chú đó, chúng ta hồi hướng cho họ. Và chúng ta thực hành thiền định về trí tuệ. Về trí tuệ chẳng hạn như chúng ta thiền hành về trí tuệ, về tánh không, về vô thường. Chúng ta thực hành thiền và chúng ta ngay lập tức là chúng ta hồi hướng công đức đó cho họ. Thì trên thực tế là đã có những bằng chứng chứng minh rằng là khi mà chúng ta thực hành Pháp và chúng ta hồi hướng cho những người mà đang cất tử như vậy thì nó cũng giúp được cho họ chứ không phải là không. Và cách tốt nhất trong thời điểm đấy là chúng ta tụng kinh và tụng chú. Thì chúng ta sẽ tụng một số cái bài kinh, một số bài chú. Mục đích là gì? Là để chúng ta phát khởi cái lòng từ bi, cái lòng yêu thương. Chúng ta đặc biệt là tụng những cái bài kinh, bài chú để kích hoạt cái lòng từ bi, lòng yêu thương của chính cái con người đó. Và nhờ cái việc mà chúng ta thực hành Pháp như vậy thì chúng ta sau đó thì chúng ta hồi hướng cho họ, thì cái việc mà chúng ta thực hành Pháp thì chúng ta sẽ giúp được cho họ, để cho họ có được một cái chết an lạc, cái chết nó bình an hơn. Thì đấy là cách chúng ta giúp cho họ. Khenpo. And also, those people who doesn't know about the instruction or about the Buddhism or the path of the Buddha, then you can also ask some monks, invite some monks to recite the sutras, some sutras, as I have mentioned about the
the aspiration prayer of the Buddha Kunduzangpo or aspiration prayer of the Bodhisattva Kunduzangpo as well. There is many other sutras which is very, very helpful. And also, you know, if you know some mantras of like Buddha Amitabha or any Buddha or any mantra, you can just recite it with the pure motivation of the loving kindness, compassion, you know, just recite that with your pure motivation. Very, very helpful to those people. Okay, so I would like to stop the teaching here because this evening I have an appointment with some friends. So because of the limitation of the time, so, I cannot, we have to stop here. And Mr. Hung, I think the next teaching, the topic of the teaching must be like the sixth bardo, I think, because I have teach only the fourth bardo. So I will start the teaching of the six topics from the first topic of the six, okay? In next teaching session. Đối với những người mà không hề biết Phật pháp hay là không chịu học Phật pháp ấy, thì chúng ta chỉ có một cách duy nhất, đấy là chúng ta tụng kinh và tụng chú. Thì như thầy đã nói rằng là chúng ta nên tụng những cái bài kinh như là hạnh nguyện Phổ Hiền, hạnh nguyện Vương, hoặc là chúng ta tụng những cái bài chú của các vị Phật, các vị Bồ Tát khác, đặc biệt là cái bản kinh của Đức Phật Amida, chúng ta tụng chú của Đức Phật Amida, hoặc bất cứ chú của Đức Phật nào cũng được, cũng tốt cả. Nhưng mà chúng ta phải tụng bản kinh, bản chú đó với một cái tâm, một cái động cơ hết sức là thanh tịnh, với một cái động cơ rất là từ bi, rất là yêu thương, và với một cái động cơ là muốn giúp cho họ được giải thoát, giúp cho họ được có cái chết an lành. Thì khi mà chúng ta tụng những bản kinh, bản chú đó, sau đó chúng ta hồi hướng cho họ, thì sẽ giúp họ có được một cái chết nó bình an, nó nhẹ nhàng, nó thanh thản hơn. Cái bài giảng tối ngày hôm nay thì thầy sẽ tạm dừng ở đây. Buổi giảng tiếp theo thì thầy sẽ tiếp tục giảng về 6 trung ấm, và thầy sẽ giảng kỹ hơn về có thể là giảng về từng trung ấm một, để cho quý vị cũng có thể hiểu và nắm bắt được một cách đầy đủ rõ ràng về 6 cái trung ấm khác nhau. Và thầy sẽ giảng lại kỹ hơn. Thì vì tối ngày hôm nay thầy có một cuộc hẹn, cho nên là thầy sẽ xin phép là thầy dừng cái bài giảng của thầy ở lại đây, và xin hẹn gặp lại quý vị vào cái buổi tối thứ hai tới. Thầy sẽ tiếp tục giảng về 6 trung ấm. Xin cảm ơn thầy, xin cảm ơn các quý vị đạo hữu. Thank you very much, Khenpo. Thank you, everyone. Lastly, I would like to say thank you everyone to join this teaching. Thank you, Khenpo.